Tập 1. Tháng 1 năm 1936, căn cứ theo quyết định của hội nghị vạn bảo của Đảng Cộng sản Trung Quốc, với nhiệm vụ trung tâm là mở đường kháng Nhật, quân ta với hơn vạn cán bộ chiến sĩ vượt sông Hoàng Hà tiến vào Sơn Tây. Tưởng Giới Thạch vội vàng ra lệnh cho Trần Thành dẫn 10 sư đoàn tiến vào Sơn Tây và điều động một lượng lớn quân thông từ Nam Kinh oanh tạc chặn đường. Nhiều năm sau, có người bạn hỏi tôi, với tuổi của cô lúc đó, nằm vùng trong lòng không quân địch, cô đã che giấu như thế nào cảm xúc thật sự của mình? Tôi trả lời anh ta một chữ: nhẫn. Những việc khó nhẫn nhất ở trên đời. Lão La, thứ anh chuẩn bị cho chúng tôi cũng gọi là rượu à? Đổi rượu trắng đi. Nếu không, anh cũng có lỗi với quân Chương Đại bằng bay cấp 2 của anh đấy. Để tôi xem đeo ở đâu rồi. Không đeo. Anh đừng có cười. Lão Hình, anh 3 lần làm nhiệm vụ đã lên trung úy. Kiếm được đầy bát đầy túi rồi chứ gì. Tôi nói cho anh biết nha, hôm nay anh không uống cạn nó cho tôi thì không xong với tôi đâu. Uống đi. Mấy người không thể như vậy được. Tư lệnh đang chờ ở trong đó. Tôi nhất định sẽ lấy được cô ấy. Lấy được. Đến rồi. Trưởng quan đến rồi mà không chào à? Trưởng quan. Trên máy bay rồi ném cho cô. Trạng nguyên 3 năm mới có một. Mỹ nhân, cô chắc chắn đã nhìn thấy rồi. Làm ơn tránh ra. Trung úy, tôi có nhiệm vụ. Tư lệnh quan ở đằng kia kìa. Tư lệnh quan cũng uống rồi có phải không? Hôm nay không quân chúng ta đã thắng lớn, cho nên tối nay không say không về. Ai cũng phải uống rượu. Tư lệnh quan cũng đang uống rượu kìa. Nể mặt anh em một chút đi. Uống một ly đi. Uống một ly. Nào, đi. Trong giờ làm việc, tôi không bao giờ uống rượu. Cảm ơn. Xong rồi. Đuổi theo đi. Có bản lĩnh thì mấy người lên đi. Cái này còn khó hơn đánh còng phỉ nhiều.
Báo cáo. Tư lệnh, Trần Thành tướng quân gửi điện chúc mừng, mời ngài ký nhận. Chờ một chút, Hân Lam. Ngài còn có chuyện gì à? Tư lệnh, mấy ngày nữa là sinh nhật lần thứ 50 của Ủy viên trưởng. Không quân chúng ta đang lên kế hoạch cho một lễ hội hiến máy bay lớn. Lễ hội? Đúng. Có hai việc, từ giờ phải bắt đầu chuẩn bị. Một là máy bay mới, hai là quần áo mới. Tôi có thể làm gì tư lệnh? Tổ bay thử nghiệm sẽ thử nghiệm loại máy bay chiến đấu mới, nhập khẩu từ Ý. Đó là máy bay mới. Còn quần áo mới thì mấy người đàn ông chúng ta không thể nhúng tay vào được. Vẫn phải dựa vào cô gái xinh đẹp như cô mới có thể. Tôi không hiểu ý của ngài. Ủy viên trưởng đã trao quyền quản lý không quân cho phu nhân. Nói cách khác, phu nhân trên thực tế là tổng chỉ huy không quân của chúng ta. Tôi hy vọng trong ngày lễ có thể nhìn thấy phu nhân mặc một bộ lễ phục mới, kiểu dáng phải phù hợp. Cô hãy liên hệ ngay với sĩ quan phụ tá của phu nhân. Lựa chọn kiểu dáng, màu sắc, chất liệu vải như thế nào, các cô phải cân nhắc. Nói tóm lại, dù phải thể hiện được đặc trưng của không quân chúng ta, cũng phải phù hợp với thị hiếu của phu nhân. Đã hiểu chưa? Hiểu rồi. Tư lệnh, chuyện này ngài phái cô ấy đi là rất phù hợp. Vẫn là Mao huynh anh cao tay. Còn phải nói sao? Anh nghĩ xem, một chiếc cúc áo bằng ngọc bích của phu nhân tương đương với 2 chiếc máy bay của chúng ta. Chuyện này không phải là anh và tôi có thể can thiệp. Cho nên những chuyện như vậy, anh phái cô ấy đi là quá đúng rồi. Hình như là không quân đang bay thử nghiệm phải không? Dạ, không quân đang bay thử nghiệm máy bay chiến đấu Phét mới mua. Anh lấy cho tôi logo chim ưng của không quân đó. Đây. Đúng rồi. Số 0, số 1, đài quan sát gọi, nghe thấy không? Số 0 nghe thấy, xin mời nói. Số 1 nghe thấy, tôi là phó tư lệnh. Báo cáo tình hình bay của mấy anh. Tuyệt vời. Cảm giác tổng thể rất là tuyệt vời. Cũng được, tiền nào của nấy mà. Cảm giác điều khiển rất nhạy, chỉ cần một chút là được. Tốt, mấy anh thấy tốt là được. Đây chính là thứ chúng ta bỏ ra rất nhiều tiền. Một chiếc Fiat tương đương với 2 chiếc rưỡi Hawker của chúng ta. Các anh phải bay cẩn thận một chút. Số 0 rõ. Số 1 rõ. Đến rồi à? Xin chào. Đến rồi.
Hoa ở đâu ra? Là công tử trên trời nhờ người gửi tới. Nhàm chán. Nghiêm. Anh nói xem, chính phủ Ý có thật lòng giúp đỡ chính phủ quốc dân chúng ta không? Tôi nói cho anh biết, hiện giờ lực lượng cộng sản ở Tây Bắc. Cái này tôi thấy, anh xem. Tướng quân tới rồi, tới rồi. Chào quý vị, thưa quý ông quý bà, xin mời đặt câu hỏi. Chào tướng quân, Y có toàn tâm giúp đỡ chính phủ quốc gieo diệt cộng sản không? Không. Chúng tôi, nước Ý, không bao giờ can thiệp vào nội chính của Trung Quốc. Tướng quân, vậy ngài đánh giá thế nào về mối quan hệ giữa không quân Ý và Trung Quốc? Rất tuyệt. Máy bay chiến đấu Fiat chính là minh chứng. Nhưng mà dường như mối quan hệ giữa Ý và Nhật Bản còn tốt hơn. Các vị, e rằng không thể nói như vậy. Tôi là quân nhân. Chúng tôi không hỏi tới chính trị. Tướng quân, công ty Fiat đã kiếm được bao nhiêu tiền trong vụ mua bán máy bay? Công ty Fiat là công ty thương mại, mà công ty thương mại thì có chi phí. Anh không thể mong đợi. Nó giống như đoàn cố vấn Ý của chúng tôi, chỉ làm nghĩa vụ mà không tính thù lao. Số 1, đài quan sát gọi, có nghe thấy không? Số 1 nhận được, chúng tôi đang bay trên độ cao 1.300 mét. Tình trạng tốt. Số 1, tướng Scaroni muốn đích thân nói chuyện với mấy anh. Số 1 rõ. Mời tướng quân nói. Cảm giác thế nào, các chàng trai? Rất tốt thưa tướng quân, nhưng tôi không nhìn thấy mấy anh. Quay lại đây. Quay lại, bay vòng qua đây, để tôi tận mắt nhìn thấy đôi cánh của mấy anh. Tuân lệnh thưa tướng quân. Tôi đã bắt đầu giảm độ cao, quay về sân bay. Số 1 cũng đang quay đầu giảm độ cao. Không. Phải bay vòng qua đây, đảm bảo các phóng viên có thể chụp được hình ảnh phát trên không. Nó sẽ rất đẹp và thơ như vậy. Vỏ ngoài bằng kim loại, thiết kế khí động học. Có thể hiểu được. Trung Quốc chúng tôi có một câu gọi là phú quý rồi không về quê. Cũng giống như mặc áo đẹp đi đêm. Mao tướng quân, cái gì mà mặc áo đẹp đi đêm? Tôi không hiểu cho lắm. Có nghĩa là mặc quần áo đẹp mà đi dạo trong đêm tối, uổng phí độ đẹp của quần áo. Tuyệt vời quá tốt rồi. Tướng quân, họ tới rồi. Số 0, gọi đài quan sát, động cơ máy bay gặp sự cố. Nhiệt độ tăng, ngửi thấy mùi khét, kiểm tra gian làm mát bằng gió, xác nhận xem đã mở gian chưa. Số 1 báo cáo, bánh lái bị hỏng, tôi không thể điều khiển. Cái gì? Anh ta bị điên rồi à? Anh ta không thể bay như vậy được. Số 1 đang bay về phía tôi. Số 0, lệch khỏi hướng bay sang phải. Nhanh đi, mau lên. Ôi trời, chạy đi. Phu nhân đâu? Sao nói rơi là rơi như vậy? Chưa đầy nửa tiếng đã rơi mất 2 chiếc. Bọn không quân này làm ăn kiểu gì vậy? Tướng quân Chu, ngài phải chờ một chút. Người mới đến còn chưa đi. Khóc ầm ĩ rất khó xử. Không ai dám nói sự thật. Phu nhân, bà phải làm chủ cho chúng tôi. Không thể cứ như vậy được.
Đó là loại máy bay gì? Lần đầu tiên bay đã như vậy rồi, còn mong gì họ đánh trận. Mập mờ. Trong không quân này toàn là những chuyện mập mờ. Nhận tiền đen. Tiền đen gì chứ? Ai mua sắm quân sự mà chẳng nhận hoa hồng? Một khoản kinh phí quân sự lớn như vậy, chỉ mua về được từng này quan tài sắt. Họ đến bao lâu rồi? Đến được một lúc rồi. Phu nhân còn chưa ăn tối. Hiệu trưởng không có ở đây. Vâng. Nếu không thì họ không dám làm càng đâu. Quân pháp quốc pháp khó dung tha. Phu nhân đúng là tốt tính. Là không quân thất trách. Trách nhiệm thuộc về tôi. Hãy giơ phải lên và tuyên thệ với tư cách là một sĩ quan không quân. Mỗi lời anh nói ra đều là sự thật. Tôi xin thề. Trả lời tôi. Trung tá Cao Vân Thiên, đại đội trưởng phi hành, chuyến bay đầu tiên của Phiết. Chúng ta đã chọn trước mấy phi công. Dạ 5. Đều là do các đại đội tiêm kích chọn ra. Vì trình độ kỹ thuật của họ như thế nào? Đó là những người giỏi nhất. Chọn trước 5 phi công. Từ đó chọn ra 2 người để thực hiện chuyến bay đầu tiên. Là như vậy đúng chứ? Vâng. Vậy 2 người này là do ai quyết? Và quyết như thế nào? Anh phải thành thật trả lời tôi. Đêm trước chuyến bay đầu tiên, tướng Chu gọi điện đến. Ông ta đích thân chỉ định Huỳnh Hải Cương và Lan Nghi Sinh bay đầu tiên. Sao lại như vậy? 5 ngón tay có dài có ngắn. Tại sao không chọn 2 người giỏi nhất? Ví dụ như anh, Cao Vân Thiên, tại sao không tham gia? Nhiệm vụ của quân nhân là phục tùng. Tôi nói này Mao huynh, anh làm vậy để làm gì? Đây không phải là đẩy sự việc vào ngõ cụt à? Cứ tiếp tục như vậy sẽ chẳng có lợi gì, chỉ khiến người Ý càng thêm vui mừng. Nhưng mà tôi quả thực muốn biết, anh có gọi điện thoại thật không? Sao anh lại gọi như vậy? Tôi nghĩ Cao Vân Thiên, anh tuyệt đối không dám bị chuyện. Cuộc gọi đó là tôi gọi thì sao? Huỳnh Hải Cương hay Lan Nghi Sinh? Không đủ tiêu chuẩn à? Tôi không nói như vậy, vậy nên đây không phải là vấn đề. Tôi nói lão huynh à, anh bận trăm công nghìn việc, nhưng vì chuyện này lại can thiệp tỉ mỉ như vậy. Tôi nói, không tỉ mỉ thì tôi làm sao làm tư lệnh không quân? Nói đến Huỳnh Hải Cương, anh ta là người thường à? Bộ trưởng Bộ Giao thông đích thân gọi điện tới chỗ tôi, nói giúp cho con trai của ông ta. Tại sao? Còn phải hỏi à? Đây là chuyến bay đầu tiên bình thường sao? Công ty Phết đã đầu tư rất nhiều tiền để mở rộng ảnh hưởng thương hiệu của họ ở Trung Quốc. Tạp chí thương mại quảng cáo đã đầu tư bao nhiêu tiền? Ai mà chẳng muốn lộ diện? Tôi có thể ngăn cản được à? Nếu là tôi sẽ không thèm quan tâm tới ông ta. Một bộ trưởng Bộ Giao thông thì tính là gì? Anh không thèm quan tâm, tôi phải quan tâm. Không quân không thể không qua lại với Bộ Giao thông. Bên đó quản lý tất cả hãng hàng không trong và ngoài nước, nhiên liệu, thiết bị sân bay. Ông ta là cổ đông lớn. Người ta có đầy túi tiền.
Chuyện nhỏ nhặt như vậy đến cầu xin tôi có thể từ chối à? Màu huynh dưới mái hiên nhà người ta, tôi phải cúi đầu. Đây là chuyện gì chứ? Đáng đời. Tôi nghĩ lão già này bây giờ ruột gan, chắc là đang vô cùng hối hận. Truyền Trung Quý phi công Lưu Trường Lĩnh thuộc tổ bay thử nghiệm đến tòa làm chứng. Xin hãy giơ tay phải lên. Tôi xin thề với tư cách là một sĩ quan không quân, tất cả lời khai của tôi đều là sự thật tốt. Trả lời tôi Trung Quý. Anh có biết Trung Quý Hình Hải Cương đã hy sinh rồi không? Chúng tôi đã làm việc cùng nhau nhiều năm, vừa là đồng nghiệp, cũng là bạn bè. Vậy thì về kỹ thuật bay, anh có thể chứng minh anh ta hoàn toàn có thể đảm nhiệm nhiệm vụ bay này không? Tôi không thể chứng minh. Tại sao? Vì máy bay đã rơi rồi. Ý anh ta là gì? Anh chưa hiểu ý của tôi. Các chuyên gia của đoàn cố vấn đã đưa ra nghi ngờ, cho rằng chuyến bay đầu tiên này chúng ta đã không chọn ra những phi công hàng đầu, cho nên khi xảy ra sự cố đã không xử lý chính xác. Anh có đồng ý với nghi ngờ này không? Tôi không để ý. Anh không để ý. Hãy nói ra lý do Trung Quý. Từ trên hồ sơ cho thấy, lúc đó bánh lái của máy bay số 1 do Hải Cương điều khiển đã bị hỏng. Nếu đổ trách nhiệm lên đầu của anh ta thì đúng là vô lý. Anh vẫn chưa nói rõ lý do. Tôi còn phải nói rõ à? Trong không quân, nếu 1 trong 5 người chúng tôi mà không biết sử dụng bánh lái thì máy bay của mấy anh chỉ có nước đâm, rơi và tiêu đời. Anh đang ám chỉ máy bay phét của chúng tôi không đáng tin cậy à? Cái này còn cần phải ám chỉ hả? Sự thật chẳng phải rõ ràng rồi sao? Tướng Quần Mau, tôi phản đối. Phi công của anh đang bôi nhọ danh tiếng của công ty, viết của chúng tôi một cách vô căn cứ và xấu tính. Trung Quý, về vấn đề kỹ thuật máy bay, chúng tôi sẽ có người khác điều tra. Ở đây chúng ta chỉ nói về con người trưởng quan. Cái này không thể tách rời. Người và máy bay là một thể thống nhất. Nếu máy bay có vấn đề thì ai bay cũng tiêu đời. Lưu Trường Lĩnh này rất thú vị. Cái nên nói thì nói, cái không nên nói cũng nói luôn. Vậy so sánh các mảnh vỡ máy bay đó, tiến triển của kỹ sư Trương sao rồi? Tất cả các tài liệu kỹ thuật đều nằm trong tay của đoàn cố vấn, một tờ cũng không công khai cho anh. Kỹ sư của họ nói gì thì là cái đó. Vậy làm sao mà được? Chẳng phải giống như bà Hóa Trương sinh con, đều là của người ta sao? Phải chơi với họ một chút. Anh quay lại tìm Đới Lạp cứ nói là tôi cầu xin ông ta.
có sự khác biệt với bản vẽ. Chủ yếu ở hai bộ phận này các anh đại đội 3 nghĩ sao? Báo cáo mời vào. Tốt, tôi sẽ nghe báo cáo của mấy anh ngay. Cuối cùng cũng tóm được đũa bọn chúng. Kỹ sư Trương đã đối chiếu bản vẽ. Ngự ý vì muốn tiết kiệm chi phí, đã tự ý sửa đổi thiết kế. Thiết bị làm mát bằng khí đã sử dụng vật liệu thay thế, dẫn tới chất lượng động cơ máy bay giảm sút, gây ra nguy hiểm tiềm ẩn cuối cùng. Khảo sát các mảnh vỡ vụ tai nạn cho thấy ít nhất có 3 bộ phận trở lên. Nhà sản xuất Ý đã vi phạm thỏa thuận giữa hai bên, tự ý sửa đổi thiết kế, do đó phải chịu trách nhiệm kỹ thuật nghiêm trọng. Tôi đã nói xong, cảm ơn mọi người. Tốt, xuống đi. Cảm ơn các đồng nghiệp Trung Quốc. Tướng quân Mao, tôi đã nghe thấy những nghi ngờ của mấy anh. Hình như mấy anh có dụng ý tốt. Xét thấy những nghi ngờ của mấy anh, chúng tôi cho rằng cần thiết phải triệu tập nhân chứng một lần nữa. Nghe thấy sao tùy ý. Xin mời triệu tập Cao Vân Thiên đến tòa. Triệu tập Cao Vân Thiên. Triệu tập Trung tá Không quân Cao Vân Thiên. Cao, rất tiếc, chúng tôi buộc phải triệu tập anh thêm một lần nữa. Tôi luôn sẵn sàng. Mọi người đều biết, dự án nhập khẩu máy bay chiến đấu Phét là do Bộ trưởng Khổng Tường Hy của mấy anh và lãnh tụ Mussolini của chúng tôi đích thân quyết định và ký thỏa thuận tại Rome. Có đúng không? Chuyện này chúng tôi không truyền đạt xuống dưới. Phải vậy không? Vậy thì Cao, chúng ta hãy nói về những gì mà anh biết. 1 năm trước, tổ tiếp nhận mua sắm quân sự của mấy anh đã đến Rome. Theo tôi được biết, anh là phi công nghiệm thu duy nhất của tổ đó. Đúng chứ Vân? Vậy anh đã làm gì? Chịu trách nhiệm nghiệm thu và bay thử nghiệm mẫu máy bay Phét. Vậy đúng rồi. Anh là phi công Trung Quốc đầu tiên bay Phét, đúng không Vân? Kết luận bay thử của anh là gì? Fiat có hiệu suất vượt trội rất tốt. Anh đã ký vào báo cáo nghiệm thu hay chưa rồi? Tôi đã hỏi xong. Tướng quân, ý ngài là sao? Ý tôi là người Ý, chúng tôi không ép các anh mua máy bay của chúng tôi. Mua sắm quân sự là do mấy anh tự quyết và do phi công giỏi nhất của mấy anh bay thử nghiệm nghiệm thu ký tên. Bây giờ xảy ra chuyện mấy anh lại đổ hết lỗi lên đầu chúng tôi, nghi ngờ kỹ thuật công nghiệp và đạo đức kinh doanh của chúng tôi. Đó là hành vi vô cùng vô trách nhiệm. Lễ lễ. Lễ lễ. Gọi em à? Ở đây còn có ai khác không? Tất nhiên là gọi em. Thôi thôi, biết em vừa về có hơi khó chịu. Nói đi, có chuyện gì?
đưa cái vòng cổ cho anh. Anh muốn làm gì? Bảo em đưa thì cứ đưa đi, anh phải trả lại cho người ta. Đây không phải là vật kỷ niệm anh tặng cho em mà. Anh muốn trả lại cho ai, vật kỷ niệm cũng phải tháo ra. Em biết rồi. Lại là người vợ cũ Galia của anh, người phụ nữ Nga da trắng. Chúng ta đã nói rồi không nhắc tới cô ta nữa. Không nhắc thì không nhắc. Nhưng hồn ma của cô ta bao giờ mới tan biến chứ? Anh đó cũng chỉ gặp được người phụ nữ phóng khoáng như em thôi. Cầm lấy. Thôi đừng đoán mò nữa, đây là ngự ý tặng cho anh. Bọn khốn kiếp. Bây giờ lại dùng cái này để uy hiếp anh. Anh phải trả lại cho họ, để khỏi bị họ đổ nước bẩn lên người. Ngự ý uy hiếp anh à? Cho nên mới nói, không phải chuyện đơn giản như cái dòng này. Thôi để sau này anh nói cho em biết. Tối nay anh không ở nhà ăn cơm đâu. Tối nay, Thiệu Bình của đoàn phục vụ tổ chức một buổi chiêu đãi. Tất cả các phi công thử nghiệm đều phải đến à? Lại sao nữa? Đừng uống quá nhiều. Biết rồi. Vụ tai nạn này làm lòng người tan nát. Anh cả, hôm nay uống rượu kiểu gì? Thiệu Bình à, có chuyện này cậu giúp tôi làm trước đã. Cái này, ngày mai đưa cho phòng đối ngoại của không quân. Đây là lúc tôi ở Rome mua từ cửa hàng nội bộ của họ. Bên trong toàn là đồ trang sức họ cướp được các thuộc địa. Mỗi vị khách chính thức chỉ cần bỏ ra $100 là có thể lấy đi một món tùy ý. Tuy tôi không biết thứ này đáng giá bao nhiêu, nhưng tôi không muốn cho người Ý để lại bất cứ bằng chứng nào. Ở đây này tôi xin thề, với danh dự của những người anh em đã hy sinh ở Rome, tôi tuyệt đối không nhận một ly rượu nào của họ. Cao đại ca, anh cần gì phải nghiêm túc như vậy? Đều là anh em cả, ai mà không hiểu chứ. Tôi nói nha, đây chính là số mệnh. Hai cậu ấm bạc mệnh đúng là đáng tiếc. Thôi bỏ qua đi. Vậy nên rượu hôm nay cũng nên uống. Đời người phải gặp vô số chông gai. Dù chông gai lớn cỡ nào cũng phải vượt qua. Các anh đều là những người xuất sắc nhất của không quân. Chúng tôi ngưỡng mộ, kính trọng và phục vụ mấy anh. Hôm nay cùng mấy anh vượt qua chông gai này. Nào nào vượt qua chông gai nào. Nếu tối hôm đó không có cuộc gọi của tướng Chu Trường Lĩnh à, có lẽ hai vị trí này là của anh và tôi. Thật sự không chắc đâu. Lão Thiệu à, sao tôi nghe nói dạo trước cậu giúp Hình Hải Cương tặng hoa cho người ta? Có chuyện này à? Chúng ta là đoàn phục vụ mà anh em có yêu cầu gì, chúng ta đều phải cố hết sức. Cô gái là ai? Hải Cương người này các cậu biết đấy. Sinh ra đã đa tình. Trên người cậu ta, dù là đồng hồ hay súng sáo đều là loại thời thượng nhất. Cho nên người cậu ta theo đuổi cũng là người khó theo đuổi nhất. Thiệu cán sự, cậu đang nói tới ai vậy? Bông hồng lạnh lùng của Cục Tình báo Mã Hưng Lam. Cái này hơi khó đấy. Bao nhiêu người thử rồi đều không được. Hải Cương cũng là muốn chứng minh bản thân, cho nên mới muốn bay thử Fiat đầu tiên, chứng minh mình là một đại anh hùng không quân. Tôi vừa nói gì nhỉ? Đây chính là số mệnh. Bây giờ có nhân này, tương lai ắt có quả này. Trường Lĩnh nói rất hay. Bây giờ có nhân này, tương lai ắt có quả này. Không quân chúng ta có bao nhiêu chuyện đều bẫy bại vì tham nhũng. Số phận cá nhân là vậy. Số phận tương lai của toàn bộ không quân
Há chẳng phải cũng như vậy à? Đây là phó chủ tịch Chu nhờ tôi đích thân chuyển cho cô. Hơn làm chuyện của cô tôi đã nghe nói qua. Phải nhớ kỹ cô là chiến sĩ đặc biệt, được đảng bố trí ở vị trí đặc biệt. Vì lợi ích của đảng, phải có một hệ thần kinh đặc biệt kiên cường. Nhưng mà cái gì? Cô phải làm quen với môi trường làm việc của mình. Đừng tin vào tình cảm. Làm nghề của chúng ta phải không bao giờ thừa nhận tình cảm. Tôi nghe nói cô cũng tham gia vào cái lễ hội hiến máy bay mừng thọ đó. Nghe nói cúc áo trên sườn xám của phu nhân tưởng bằng ngọc bích. Sự thật là vậy à? Trên có người thích thì dưới ắt sẽ làm quá. Có tầng lớp thượng lưu xa hoa, như vậy thì không quân của họ cũng chỉ có thể trở thành một vũng nước đục. Như vậy cũng tốt. Bọn họ sẽ sụp đổ sớm thôi không? Tham nhũng chưa chắc đã khiến họ sụp đổ ngay. Nhưng mà nếu họ gặp phải một đối thủ mạnh đại diện cho lực lượng mới nổi, thì tình hình sẽ khác. Cũng vì vậy bọn họ thà không đánh Nhật Bản, cũng phải dốc toàn lực tiêu diệt đảng và quân đội của chúng ta. Mà công việc của cô và tôi chính là phải ở trong lòng họ, bảo vệ đảng và Hồng quân của chúng ta, đã hiểu chưa? Võ quan hải quân thường trú tại Mỹ. Tô Siêu xin báo cáo với ngài. Lâu rồi không gặp đại tá. Xin mời ngồi. Hoa Sinh vẫn ổn chứ? Dân thưa ngài, tư lệnh hạm đội 3 hải quân tướng Hess đã giới thiệu anh với tôi. Vì vậy tôi đã gọi anh đến Tokyo gấp. Tướng Hase à? Thuộc hạ không quen biết tướng Hase. Tôi nghe nói ông ấy không phải đang chuẩn bị đến Thượng Hải sao đúng? Ông ấy nhất quyết muốn anh cũng tham gia vào kế hoạch. Kế hoạch? Kế hoạch gì? Bộ Tổng Tham mưu vừa mới soạn thảo Hiệp định phối hợp không quân 6 quân hải quân tác chiến qua Bắc trong tương lai. Hải quân chúng tôi không hài lòng lắm. Những kẻ ngoại đạo 6 quân đó hoàn toàn không quan tâm tới lợi ích của hải quân. Tác chiến qua Bắc. Ý của ngài là đúng, tác chiến chống Trung Quốc là điều tất yếu. Quan trọng là trước tiên phải tiêu diệt lực lượng không quân của Trung Quốc. Nhưng mà hiệp định mà chúng ta nhận được hoàn toàn đứng về phía 6 quân. Vì vậy anh phải thay mặt hải quân. Chúng ta sửa đổi lại dự kiến chiến lược này.
Đừng để sáu quân chiếm hết mọi lợi ích. Vâng. Tướng Ha Xe nói với tôi, anh đã từng giảng dạy ở Mãn Châu cho phi đội của Trương Học Lương đúng không? Vâng. Tôi đã từng dạy họ 3 năm. Vậy anh đánh giá thế nào về không quân Trung Quốc? Tôi không thể đánh giá họ. Tại sao sự biến Mãn Châu? 200 máy bay chiến đấu của Trương Học Lương đã bị tịch thu mà chưa hề tham chiến. Là giáo quan của họ tôi. Tôi hiểu rồi. Bây giờ thay thế anh là người Ý. Người Ý vừa mới bán cho họ một lô phát, anh xem cái này đi.